Sao tôi lại khổ thế này? Có lẽ đây là câu hỏi mà ai cũng từng tự hỏi trong đời mình. Càng trưởng thành, càng lớn tuổi, ta càng cảm nhận nỗi khổ rõ ràng hơn. Đó là những mất mát, những thất bại, những rạn nứt tình cảm, những khó khăn về tiền bạc, bệnh tật đau ốm triền miên. Chúng cứ đến, không thể kiểm soát, khiến không ít lần chúng ta tự thốt lên câu hỏi ấy và không ngừng than trách số phận. Nhưng theo lời Đức Phật, khổ đau không đến ngẫu nhiên và cũng không phải do thần thánh hay thế lực tâm linh nào sắp đặt. Khổ đau xuất phát từ nghiệp, hay nói chính xác hơn là từ nhân quả. Khi nhân duyên hội đủ, những quả khổ đau sẽ xuất hiện, phản ánh lại những nhân chúng ta gieo trong quá khứ. Nhân đó có thể là hành động độc ác, lời nói thâm độc, ý nghĩ xấu xa chúng ta đã từng gây ra, có khi là trong kiếp này hoặc từ nhiều kiếp trước. Trải qua khổ đau chính là trải qua nghiệp báo. Nghiệp càng nặng, khổ đau càng nặng nề và dai dẳng. Nghiệp càng nhẹ, khổ đau cũng ít hơn và dễ dàng chuyển hóa. Phật dạy nghiệp báo không phải là bất biến, mà có thể hóa giải. Chúng ta có thể biến nghiệp nặng thành nghiệp nhẹ thành hư vô. Hãy cùng lắng nghe 6 tình huống về khổ đau mà chúng ta thường gặp, nguyên nhân và cách hóa giải chúng theo triết lý Phật giáo. 1. Khổ đau vì bệnh tật triền miên, sức khỏe yếu kém. Sức khỏe suy yếu, bệnh tật kéo dài là một trong những khổ đau khiến ta cảm thấy nặng nề, bất lực. Theo nhân quả, bệnh tật thường đến từ nhân sát sinh hoặc thiếu lòng từ bi với chúng sinh. Để hóa giải, ta có thể thực hiện các hành động thiện lành như phóng sinh, bảo vệ động vật, hạn chế ăn thịt và chuyển dần sang ăn chay, không hành hạ, đánh đập, tàn sát các con vật xung quanh. Khi phát khởi lòng từ bi, ta không chỉ giúp các sinh linh khác được sống mà còn nuôi dưỡng tình thương trong tâm mình, chuyển hóa dần nghiệp xấu và cải thiện sức khỏe. Ngoài ra, cũng đừng nên oán trách số phận. Hãy bình tâm nhìn ra xung quanh. Ta sẽ thấy rằng có những người còn khổ hơn mình về sức khỏe và thân xác, sinh ra đã mắc bệnh hiểm nghèo bẩm sinh, tàn tật không có chân tay, hoặc mù lòa, câm điếc, không thể cảm nhận thế giới. Tuy sức khỏe mình có hạn chế, nhưng còn rất may mắn. Hãy biết ơn và tiếp tục sống tích cực, giúp đỡ những người tàn tật, sức khỏe yếu kém hơn mình. 2. Khổ đau vì nghèo khó, thiếu thốn. Nghèo khó, thiếu thốn vật chất là loại khổ đau khiến chúng ta cảm thấy bất hạnh và thiếu tự tin. Theo nhân quả, nghèo khó thường là kết quả của nhân keo kiệt, giàu có mà không biết bố thí, vơ vét tài sản trên xương máu người khác, hoặc tham nhũng biển thủ khi có chức quyền, lười biếng và hoang phí tiền bạc vào những thứ vô bổ. Nhân của nghèo khó đôi khi rất khó nhận ra, vì nó thường xảy ra từ những kiếp trước. Để chuyển hóa, chúng ta cần chăm chỉ lao động, thực hành cho đi và giúp đỡ người khác. Có thể bạn sẽ phản đối vì mình nghèo thì lấy gì để cho. Nhưng hãy hiểu rằng, ngoài kia chắc chắn luôn có những người còn khó khăn hơn mình. Cho đi ở đây không chỉ là cho đi vật chất mà còn là lòng tốt, sự sẵn sàng chia sẻ về công sức và tấm lòng. Khi giúp đỡ người khác kèm theo sự chăm chỉ lao động, chúng ta sẽ dần hóa giải nghiệp nghèo khó, được người khác giúp đỡ lại và dần thoát khỏi sự thiếu thốn. 3. Khổ đau vì tình cảm đôi lứa không trọn vẹn, vợ chồng phản bội. Khi trải qua sự phản bội trong tình cảm, chúng ta thường đau đớn, dằn vặt, cảm thấy mất mát và tổn thương sâu sắc. Theo nhân quả, điều này có thể là kết quả từ nhân thiếu chân thành, thiếu lòng tôn trọng và sự trung thủy trong mối quan hệ từ quá khứ. Để hóa giải, chúng ta nên cố gắng hàn gắn nếu tình cảm còn, đối thoại thẳng thắn và cho nhau cơ hội sửa sai, yêu thương chân thành và tôn trọng nhau hơn. Nhưng một khi đã chọn tha thứ, cũng không nên đem lòng oán hận để chì chiết, gây tổn thương, hoặc làm đối phương cảm thấy sống trong ngột ngạt vì lỗi lầm đã mắc phải. Ngược lại, nếu tình cảm đã hết, tốt nhất nên buông bỏ, không cố níu kéo, khổ mình,
khổ người. Hãy buông bỏ lòng oán hận, trách cứ, tìm kiếm sự bình yên từ những niềm vui khác trong cuộc sống, giúp tâm hồn trở nên bình tĩnh, phát triển bản thân để đón nhận những điều mới, những mối quan hệ mới, tốt đẹp hơn. Chỉ có vậy thì vòng luẩn quẩn của nhân quả tình ái mới chấm dứt, không kéo dài qua nhiều kiếp khác. 4. Khổ đau vì tình cảm gia đình rạn nứt. Khi tình cảm gia đình rạn nứt, con cái không vâng lời, bố mẹ áp đặt, anh chị em bất hòa, mâu thuẫn kéo dài, làm cho chúng ta cảm thấy mệt mỏi và tổn thương. Nhân quả chỉ ra rằng điều này có thể xuất phát từ nhân không hiếu thảo hoặc gây tổn thương cho người thân trong quá khứ. Để hóa giải, chúng ta cần thực hành hiếu kính, tôn trọng và yêu thương người thân của mình. Ngoài ra, đối thoại cởi mở, sẵn sàng nhường nhịn và khoan dung cũng giúp mọi người trong gia đình hiểu nhau hơn, khôi phục các mối quan hệ gia đình và sống hòa thuận. 5. Khổ đau vì công việc liên tục thất bại. Công việc thất bại khiến chúng ta cảm thấy chán nản và mất niềm tin vào bản thân. Theo nhân quả, thất bại trong công việc có thể là do nhân thiếu trung thực hoặc cản trở thành công của người khác trong quá khứ. Để chuyển hóa, ta cần thực hành trung thực, chăm chỉ và phát khởi lòng hoan hỉ với thành công của người khác. Bên cạnh đó, ta có thể thay đổi cách làm việc, tìm hướng tiếp cận mới với công việc, cởi mở hơn với đồng nghiệp, học hỏi từ đối thủ cạnh tranh. Khi làm việc với sự chân thành, kiên trì và cầu thị, nền tảng cho thành công tương lai sẽ dần được xây dựng. 6. Khổ đau vì cô đơn, không ai nương tựa. Nhiều người rơi vào hoàn cảnh cô đơn, lẻ loi và thiếu thốn tình cảm, không có ai ở bên để chia sẻ hay nương tựa. Theo nhân quả, điều này có thể là kết quả của nhân sống ích kỷ, không quan tâm hay trân trọng các mối quan hệ, phá hoại sự đoàn kết của người khác trong quá khứ. Để hóa giải, chúng ta cần chân thành trong các mối quan hệ, vui vẻ hòa đồng, quan tâm tới mọi người và không ngừng giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn xung quanh. Khi ta sống tử tế, chân thành với người khác, mối quan hệ mới sẽ dần dần hình thành và những người tốt sẽ đến với chúng ta tự nhiên. Tóm lại, khổ đau không phải là một hình phạt, mà là một lời nhắc nhở để chúng ta kiểm soát những nhân ác đã, đang hoặc sắp gieo vào dòng nhân quả, đồng thời là cơ hội để chúng ta hóa giải và từng bước vượt qua. Khi nhận ra nguyên nhân của khổ đau, thay vì oán trách, chúng ta có thể bắt đầu hành động để chuyển hóa nghiệp và gieo những hạt giống tốt lành. Hãy bắt đầu từ những việc tử tế dù nhỏ bé, làm những việc thiện lành theo khả năng của mình, gieo nhân tốt. Ta sẽ thấy khổ đau dần dần tan biến và cuộc sống trở nên bình yên hơn. Như lời Phật dạy, mọi đau khổ đều có thể được chuyển hóa khi ta tự tu tập và biết gieo nhân lành. Khi còn vướng vào luân hồi sinh tử, chúng ta không thể xóa hoàn toàn khổ đau, nhưng có thể học cách đối mặt và chuyển hóa nó, từng bước tích lũy thiện duyên. Đến một thời điểm hoặc một kiếp sống nào đó, ta có thể đủ phước lành để bước đến cánh cửa giác ngộ, niết bàn thực sự. Chúc bạn tìm ra ý nghĩa và bình an thực sự trong cuộc sống.